Về mặt lý thuyết, có rất ít cơ hội để Solskjaer có thể thuyết phục chủ sở hữu của United, gia đình Glazer và phó chủ tịch Ed Woodward tin tưởng trao cho mình một bản hợp đồng để được tại vị trên chiếc ghế huấn luyện viên trưởng một cách chính thức vào cuối mùa giải. Mặc dù vậy, một chiếc cúp có thể khiến các ông chủ đổi ý. Cho đến nay, Man United đã lọt vào vòng 5 của FA Cup sau chiến thắng 3-1 trước Arsenal và đang bám đuổi vị trí thứ tư tại Premier League. Tất cả những điều đó đều sẽ là một bước chạy đà hoàn hảo để Solskjaer có thể chạm đến mục đích của ông. Vị huấn luyện viên người Na Uy cũng đã đập tan mọi nghi ngờ hướng vào mình khi mới ngồi vào chiếc ghế nóng tại United. Solskjaer đã vực dậy một Manchester United rệu rã dưới thời Jose Mourinho. Ông giúp United quay lại với những chiến thắng, đặt lại nụ cười lên khuôn mặt của các cầu thủ và giúp bầu không khí tại câu lạc bộ trở nên tích cực hơn bao giờ hết. Chỉ trong hơn một tháng kể từ khi Mourinho bị sa thải, những cầu thủ như Paul Pogba, Marcus Rashford, Anthony Martial và Victor Lindelof đã hoàn toàn trút bỏ bộ mặt kém tự tin, sa sút phong độ để một lần nữa trở thành những ngôi sao thi đấu ở đẳng cấp cao nhất trong mọi trận đấu. Ngay cả Alexis Sanchez, người đã phải rất chật vật để có thể chứng tỏ bản thân dưới thời Mourinho, cũng đang bắt đầu lấy lại được phong độ. Cầu thủ người Chile đã ghi bàn mở tỷ số trong cuộc đối đầu với câu lạc bộ cũ của anh, Arsenal, trong một chuyến tái ngộ Emirates kể từ khi đến với United vào 12 tháng trước. 2. Thế nhưng, những thăng trầm là một thứ gia vị không thể thiếu trong thế giới của môn thể thao vô, và Solskjaer chắc chắn cũng nhận thức được rằng đội bóng của ông sẽ không thể tránh được việc phải đối mặt với những bài test, những thử thách thực sự. Trận đấu với Burnley là lần đầu tiên Man United mất điểm dưới thời huấn luyện viên Solskjaer. Quỷ đỏ bị tụt lại tạm thời trong cuộc đua top 4. Nhưng nhà cầm quân người Na Uy nên cảm thấy may mắn. Bởi thời điểm hiện tại là lúc mọi thứ vẫn có thể sửa chữa được. Hãy nhìn sang Chelsea. Maurizio Sarri đã bắt đầu mùa giải đầu tiên của mình trong tư cách là huấn luyện viên trưởng của Chelsea với chuỗi 18 trận bất bại đầy ấn tượng. Thế nhưng nhà cầm quân người Italia đã gặp rất nhiều khó khăn trong việc kéo dài quãng thời gian đẹp đẽ đó kể từ khi phải nhận thất bại đầu tiên trong cuộc đối đầu với Tottenham vào tháng 11. Unai Emery của Arsenal đã phải trải qua 2 trận thua ngay khi mùa giải bắt đầu trước Manchester City và Chelsea. Sau đó Arsenal đã tạo nên chuỗi 22 trận bất bại, trước khi giai đoạn tươi đẹp đó bị chấm dứt với trận thua trước Southampton vào tháng 12. Thất bại tại FC Madrid đã châm ngòi cho 5 trận thua sau 10 trận đấu gần nhất, bao gồm trận thua tại đấu trường FA Cup trước Man United ngay trên sân nhà. Arsenal và Emery đã nhận được một bài học vô cùng đáng giá. Mọi đội bóng luôn cần phải có nhiều động lực hơn nữa để có thể duy trì những kết quả tích cực. Solskjaer đã chứng minh rằng chuỗi trận thắng của Man United không chỉ là tạm thời. Về mặt chiến thuật, ông đã chiến thắng Spurs của Pochettino trên sân khách ở Premier League và Arsenal ở FA Cup. Ông vẫn đang đi đúng hướng ở cả công tác huấn luyện trên sân tập cũng như trong các trận đấu. Và nếu muốn trở thành người kế nhiệm thực sự của Mourinho trong lâu dài, Solskjaer sẽ phải tìm cách giải quyết các vấn đề trước khi mùa giải kết thúc. Những vấn đề khó nhận hơn Burnley có thể sẽ xuất hiện ở trận đấu thuộc vòng 16 đội của Champions League khi họ đối đầu Paris Saint-Germain với những Neymar, Kylian Mbappe và Edinson Cavani. Ông cũng sẽ tiếp tục đối mặt với những thử thách cực kỳ khó khăn khi phải đấu trí với Pep Guardiola và Jurgen Klopp trong các cuộc đối đầu Manchester City và Liverpool. Trong quá khứ, điều khiến Sir Alex trở nên đặc biệt đó chính là khả năng đưa Man United vượt qua những chuỗi trận đầy áp lực với kết quả tốt nhất có thể. Nhà cầm quân người Scotland cũng luôn biết cách giúp đội bóng đứng dậy sau những cơn khủng hoảng.
Nhiều lần, các đối thủ đã phải ngán ngẩm khi chứng kiến một Man United của Sir Alex chơi không với phong độ cao nhất song vẫn kiếm trọn 3 điểm. Solskjaer, người luôn tự nhận học theo phong cách huấn luyện của Sir Alex, cũng cần phải làm quen với điều đó. Người có bản lĩnh vượt qua trở ngại mới là người xứng đáng gắn bó lâu dài với Old Trafford.